Phiền ai đó ghé đây, mượn hình bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay. Có những tấm lòng không nên tỏ, bởi khi biết rồi cũng chỉ giữ trong tim. Tự tình lúc không giờ. Có ai đó từng nói, xuân qua thu đến, đông sang hạ về. Cứ bình tâm mà chờ tình đến rồi hãy yêu, chứ đừng vì thèm thuồng hạnh phúc của người khác mà đam tâm cướp nó về làm của mình. Bộ thứ nhất, chất liệu mềm mại, màu sắc nhã nhặn. Bộ thứ hai, cái màu này nó nhã nữa, không nhu nè. Màu này phải màu nho không ta? Màu này màu xám bà nội. Không, ý em nói là màu nho lên mình mò nhau nó dễ. Nè, nó hở như vậy là sao? Thấy ổn không? Đây, nếu mà thấy nó hở hang quá thì em sẽ có một cái bộ quá phụ đen, có một cái bông hồng khiêu gợi. Rồi, nữa hay chị nghĩ là em nên mặc màu đỏ. Một tháng nữa chồng em về, chị thấy em nên mặc bộ nào trong tất cả các bộ sau đây? Đó, bộ màu nho, bộ quá phụ đen, bộ nét đẹp mùa lò gạch hay là rực rỡ? Cái này mà em mặc lên á thì chồng em nó sẽ thắp nhang. Tại cái này nhìn em sẽ giống như con gà luộc vậy đó. Đó, nghĩa là mình nhìn ở đây thì mình thấy nó có màu vậy đó, nhưng mà mặc lên nó là màu da. Em bật lên nhìn giống gà luộc quá vậy lửa. thì vô phòng ngủ chị thấy là cái nào là ảnh muốn xơi em liền. Chị thấy cái nào cái màu đỏ này nha, màu đỏ rực chiến nha. Màu này hả? Màu này của đời sống đầm thắm. Một cú sốc, một cú tán vô mặt, một sự khiêu khích. Nếu bên trong chồng em có một con bò tót thì chọc điên nó lên bằng màu đỏ. Mà em biết tại sao lại màu đỏ không? Tại sao lại màu đỏ chị? Và em biết tại sao lại son đỏ không? Ui, chuẩn bị một cái bài học về giới tính rồi. Em sẽ gom là chốt bộ này nha. Rồi, chốt bộ đỏ. Chốt. Tối về em ủi rồi nha, em treo. Cái bộ đỏ đó là nó nừng lên liền á, em biết không? Ôi, nó nừng lên luôn. Màu đỏ á, nó là tín hiệu của, em thấy xe cứu thương không, xe cứu hỏa không, nguy hiểm, dạt ra, ly kỳ lắm, dạt ra. Mọi người không dạt ra, mọi người thấy càng nguy hiểm, mọi người càng thích bu vô. Giống như cái anh camera mà bây giờ đang ngồi trong một cái ghế nhựa màu đỏ là nhìn là muốn bu vô rồi. Mặc dù nó rất là nguy hiểm, nó rất là nguy hiểm. Em có thấy rằng là mặc dù đèn đỏ giao thông là tín hiệu để mọi người ngừng lại, nhưng mà cái dân Việt Nam mình có thấy đèn đỏ lên là con nào nó tăng tốc, nó giọt rèo. Tại sao màu đỏ lại làm cho người ta nừng lên như vậy? Son tại sao lại màu đỏ? Để cho nó nổi bật. Xanh lá cây đi. Ha. Tại sao lại màu đỏ? Vì nó thay cho ngôn ngữ tự nhiên của mẹ thiên nhiên rằng mỗi khi phụ nữ bị kích động nừng rần lên thì mạch máu dồn vào những nơi nhạy cảm như gò má, môi và các bộ phận nhạy cảm khác. Tại sao chúng ta cần phải bỏ tiền và chịu đau đớn để xâm hồng một số nơi? Vì nó ngụy tạo trạng thái sẵn sàng thụ thai của người nữ. Nó đó, chiêu thuật nó nằm ở đây nè. 150, 170 thôi mọi người ơi, mọi người ơi. Vậy biết tại sao trong cái clip mà hot về đánh ghen lại có cái lượt màu đỏ rồi? Là để kích thích sự chú ý của bà vợ đúng không? Con điên, lúc đó còn kích thích cái gì nữa? Chị nghĩ là cổ không có quơ được cái gì ở trong cái phòng trọ đó thì cổ quơ cái lượt đỏ. Chị nghĩ cái vấn đề không có nằm ở cái màu đỏ. Cái vấn đề không nằm ở màu đỏ. Chị nhớ cái clip đó rồi, có hai cái góc nhìn rất là thú vị và mọi người thì cứ tập trung vào cái lượt đỏ. Với cái áo vàng là người biến với cái áo vàng kế lại. Cái đó chỉ là hình thức. Cái áo vàng là cô ấy đã vô tình chọn cái áo đó ngày hôm đó. Cô không có chủ đích. Cái lượt cũng là cái thứ cô quơ phải một cách rất là spontaneous, rất là ngẫu hứng, không có chủ đích. Có hai chi tiết có chủ đích mà mọi người không để ý. Đó là cái dáng pose của cổ.
Đó là sự lúng túng của kẻ bị bắt gặp, nhưng mà vẫn muốn giữ cái sĩ diện nanh nọc một con tiểu tam cao tay. Và cô ấy đang bị lúng túng. Cô không biết nên hành xử như thế nào. Cô không thể quỳ gối xin lỗi vì cô không thấy có lỗi. Cô thấy người đàn ông thuộc về cô, nhưng cô lại không biết phải hành xử sao, vì theo lề thói đạo đức cơ bản cô sai. Là cô cũng biết mình sai. Thật sự đó là cái sự lúng túng của một tiểu tam ngổ ngáo. Chi tiết thứ hai chị rất lấy làm thú vị mà ít người để ý. Mọi người đều nói trời ơi cái bà này bà mập ú à, bà không có đẹp. Mọi người khoan body shaming tiểu tam. Tiểu tam có thể đáp ứng cho cái người đàn ông đó những thứ mà các bạn không biết, tại bạn không phải người đàn ông. Cô ấy ngồn ngộn, cô ấy phồn thực. Và trên hết, mọi người có để ý là trong cái phòng tắm nhà trọ đó có một cái móc áo, mắc lên đó là một chiếc váy ngủ 150, phi bóng bình thường, gắn ren bình thường thôi. Dạ, nó có giống cái này không? Đó, ủa rồi em, trong bộ sưu tập em cũng có một thứ nhìn hết sức là rẻ tiền như vậy đó hả? Trời ơi, nhưng em thấy cái này hiệu quả nè, cái này trực diện nè, thấy không? Xuyên thấu luôn, đâu có cần phải gợi mở Hồng phức tạp Luminer, tất cả chị em chúng ta đều coi là mình sang trọng ha, bận đồ ly lam, đồ này nọ ha. Nhưng mà đôi khi cái này nó hiệu quả. Chị nhìn vào cái áo ngủ treo trên cái phòng tắm của nhà trọ đó, hay là cái chiếc áo ngủ hồng Luminer. Trời ơi, ở đây còn kết bèo nữa này mấy má, thiếu cái bộ vòng xi men 7 chiếc nữa thôi đó, là y chang đó. Nhưng mà tại sao nó lại quyến rũ được người đàn ông ra khỏi mái ấm gia đình? Thứ nhất, sự rẻ tiền và nhếch nhác của nó làm cho anh ta cảm thấy yên tâm. Sự cao quý trong phong cách của một người đàn bà ở trong một cái phòng trọ đó sẽ làm cho anh ta không dám chạm tới, sẽ tôn thờ ngưỡng vọng nhưng không có ý định đu đưa. Sự rẻ tiền và buông tuồng của nó. Hơn nữa, cái màu, chị nhớ là trong cái clip đó là cái áo ngủ cô ấy màu tím, phải không em? Dạ. Chị nhớ mang máng là như vậy. Cũng phi bóng, cũng phản quang, mà nhìn nó rất là 150, 170 thôi. Nhưng mà chị đặt chị ở tâm thế tư duy của con đực á, của người đàn ông á. Chị thích. Vì cô ấy sẵn sàng, vì cô ấy chủ đích mang theo chiếc áo ngủ đó Đến phòng trọ. Đến phòng trọ để gặp người đàn ông đó. Cô ấy có chủ đích, cô ấy sẵn sàng để bày biện và dâng hiến. Đó là tín hiệu tuyệt vời nhất để bật đèn xanh cho mọi người đàn ông. Rõ ràng sau khi đèn đỏ giao thông bật lên, sau khi màu đỏ được khởi động trong từng mạch máu của người đàn bà, thì đèn xanh giao và thông của người đàn ông được bật lên sáng quắc. Câu chuyện dường như rất rõ ràng và dễ hiểu. Ấy vậy mà vẫn nhiều người cứ giả vờ không hiểu những câu chuyện tại sao tôi thế này mà anh lại chọn thế kia. Vậy vấn đề có phải nằm ở cây lược đỏ, cái áo ren, cô nàng phốt pháp đẩy đà hay người vợ 35 kg hay không? Người vợ 35 kg. Chị đã đứng ở đó và chị đã phẫn nộ một cách rất văn minh với cái người tình địch của mình, khi chị kể về cái công khó của kẻ Tào Khang, của cái tình nghĩa Tào Khang, rồi cái sự âu lo đã khiến chị bị mài mòn đến như thế nào cả về nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Những thứ đó, thưa các chị, tuột nứng vô cùng. Nó sẽ làm cho người đàn ông cảm thấy có lỗi. Mà ai lại muốn chinh phục và chiếm hữu một vị thẩm phán cơ chứ? Khi chúng ta cứ đứng đó và lên án và kể lể về công lao hy sinh của chúng ta, một cách tình cờ nào đó, chúng ta có đang đánh thức tiềm thức của người đàn ông về người mẹ không? Sự kể lể về mẹ hy sinh cả cuộc đời của mẹ cho con. Bao nhiêu tiền chợ mua được ký thịt về nó không chịu ăn, nó quăng nó đi chơi. Tất cả những trách cứ về sự vô trách nhiệm của đứa trẻ bên trong mỗi người đàn ông đó biến người vợ, người tình thành người mẹ, thành bà nữ thẩm phán. Tuột nứng. Nói vậy là sự hiển nhiên vô trách nhiệm của người đàn ông là thứ có thể chấp nhận được. Hãy nhìn nhận nó nằm trong cái cơ chế của họ. Theo chị dám hồ đồ võ đoán, chị không dám gọi nó là vô trách nhiệm. Họ đang rất có trách nhiệm đó chứ.
Họ đang rất có trách nhiệm và thật thà với những khấu cuồng đòi hỏi thiếu thốn bên trong họ. Đứa trẻ cần chạy ra ngoài đi chơi đá banh quánh lộn với bạn để đốt ngần ấy calorie bên trong nó. Mẹ không có hiểu. Ở yên ở nhà, chơi game ở nhà, ăn cơm mẹ nấu không ngon hơn sao? Không, người đàn ông họ ý thức một cách rất rõ ràng và minh bạch về nhu cầu của họ. Và họ trung thành với nó, họ trung thực với nó. Họ chỉ cần như thế thôi. Phụ nữ chúng ta thì khác, cứ cho rằng chúng ta tiến hóa và nằm ở trên một bậc trong chuỗi thức ăn đi nhé. Thì chúng ta phải hiểu điều đó chứ. Chúng ta phải hiểu về sinh vật mà ta chọn chia sẻ đời sống cùng chứ. Anh ấy như vậy, sau tất cả anh ấy chỉ là người đàn ông thôi mà. Cô vợ đứng đó, chị thương cô ấy vô cùng. Bạn ấy quả thật là rất văn minh. Mặc dù sau đó, những cái đoạn clip sau chúng ta biết rằng vẫn có những cái cơn giận dữ nổ lên. Cái happy ending, Tiểu Tam bị túm tóc lôi ra ngoài, vừa bị lôi sình sạch, vừa tung tiếp một đòn thấu xương cho người vợ. Cô ấy thống thiết gọi: anh ơi. Tiểu Tam bị lôi sình sạch trên mặt đất, bị túm đầu, bị hành hung, bị nữ thẩm phán lên án và hành hung, và thống thiết gọi: anh ơi. Tiếng gọi anh ơi của Tiểu Tam đánh thức bên trong người đàn ông cái khoái lạc làm người hùng, làm Lục Vân Tiên, cứu Kiều Nguyệt Nga, làm hiệp sĩ. Anh ơi cứu em. Phản xạ đầu tiên của cô ấy là em nương cậy vào anh. Em chỉ là phận lẽ mọn thôi, không biết trông cậy vào anh lúc này thì biết trông vào ai. Cái thứ đó nó mân mê và ve vuốt tất cả những điểm nhạy cảm trong tâm lý của người đàn ông biết bao nhiêu. Cô gái xuất sắc. Ai vậy mà chúng ta lại gọi người đàn ông đó là ô trọc? Tội nghiệp anh. Giờ em đã hiểu thì tại sao rồi. Anh sai. Không có ai nói là anh đúng hết ở đây hết. Anh sai. Trời ơi, tại sao mà chị nói y chang nỗi Lớn lòng của nhà cô gái đầu trong rồi lá mà thư con này nít vậy? quá đi hả? Em hỏi nha, chị có xé bức này ra coi trước không? Bức nào? Cái bức này em giờ em để trên bàn. Rồi nguyên cái phim trường này nó để tao cho xé thư tao coi trước. Sao mà chị tả y chang nỗi lòng của cô gái đón chờ Lục Vân Tiên của đời mình quá vậy nè. Trời đất ơi. Rồi đọc thư Kiều Nguyệt Nga tao nghe cái coi. Này nó 2 trang giấy bự lắm mà em tóm tắt cho chị nghe thôi nha. Chào chị Miu, em đang nghe Tự Tình lúc 0 giờ. Em đã từng bật khóc và viết liền tâm thư vì em không biết phải tâm sự với ai cả. Em là giáo viên, còn anh ấy là bộ đội. Em ở thành phố Hồ Chí Minh, anh ấy ở Vũng Tàu. Chúng em tình cờ quen nhau ở Vũng Tàu và yêu nhau một thời gian không dài. Em tin anh ấy yêu em tin anh ấy không bao giờ dối lừa em chuyện gì, và em cũng tin anh ấy dành mọi điều tốt đẹp nhất cho em. Thời gian quen là khoảng thời gian hạnh phúc thật sự. Khi một ngày mới bắt đầu, chúng em theo guồng quay của công việc. Em thì lên giảng đường, còn anh ấy làm những công việc của bộ đội biên phòng. Rảnh thì nhắn tin gọi điện, buổi tối thì FaceTime, quên hết thời gian. Cách tuần em về Vũng Tàu chơi để cả hai gặp nhau. Những ngày đó rất bình yên. Và rồi đến ngày 25 Tết anh ấy phải về quê ăn Tết. Em tiễn ra sân bay. Chúng em từng hứa hẹn hôn nhau tạm biệt nữa cơ. Ai biết đâu đó là nụ hôn cuối cùng của em và ảnh. Ngày đầu tiên ảnh về quê, buổi sáng vẫn FaceTime về nhau. Máy bay. Không có anh, trời ơi chị ơi, ơi, drama vậy. Trời ơi, người ta chưa chết thì tại sao lại dám khẳng định là nụ hôn cuối cùng? Thì giống như là những cái chuyện em viết mà nó có ngôn tình hóa lên. Đó, dạ. Lúc đó em thật sự rất sốc, bởi vì là mới buổi sáng ảnh về quê còn FaceTime, buổi tối tự nhiên chặn luôn hết liên lạc với mình, chặn hết tất cả mọi cổng liên lạc. Sau đó em như một người điên vậy, em rất là sốc. Em tìm mọi cách để liên lạc với ảnh nhưng ảnh từ chối liên lạc với em. Lúc đó em nghĩ là chắc là ảnh đang bị sốc, hay là bị tai nạn, hay là có chuyện gì ở nhà. Hàng trăm suy nghĩ tích cực không được tích cực xuất hiện. Ngày qua ngày em dùng mọi cách liên lạc nhưng không được. Và rồi mùng 1 Tết ảnh nhắn tin cho em nói đừng buồn, anh hãy hiểu cho anh. Anh nói là anh vẫn sẽ mãi yêu em và vẫn sẽ ở đó, sẽ giải thích lại khi anh ấy vào lại thành phố. Lúc đó em tin là đang có chuyện gì nhưng em cứ đợi. Thỉnh thoảng là về đêm em lại tìm cách liên lạc nhưng ảnh cũng từ chối. Vài ba ngày một tuần ảnh nhắn cho em vài ba câu rồi biến mất. Lúc đó em càng phát điên lên. Em sốt, em nhập viện, em đau đầu, em suy nhược cơ thể. Trong những ngày Tết em ra vào bệnh viện liên tục. Rồi chuyện gì đến cũng sẽ đến. Không phải người ta ra qua đời đâu nghe chị. Cái này là tiếp tục câu chuyện thôi. Chị bắt đầu ngửi thấy mùi rồi, chị muốn mùi vào ngày ăn 13 tháng 2 là trước ngày Valentine rồi. 13 tháng 2 trong một lần lướt Facebook bạn bè của ảnh, em phát hiện ảnh đã có vợ. Thấy mồ.
Em đã từng vẽ ra một kịch bản màu hồng cho bản thân vào ngày Valentine, nhưng cớ sao em phát hiện một chuyện động trời vậy vậy chị? Chị ơi, em ước là em không phát hiện ra chuyện đó, và em ước em đừng tò mò. Và chị biết không, ảnh vào Nam, em một mình ra Vũng Tàu để được gặp ảnh, để nghe anh giải thích tất cả với em. Ảnh nói hãy đợi anh. Em đã từng suy nghĩ và em chấp nhận là người thứ ba chứ. Em đợi ảnh. Nhưng ngày qua ngày em ngộ ra một điều đó không đúng. Nhưng mà chị ơi, em yêu ảnh, em yêu rất là nhiều. Bây giờ em phải làm sao đây? Em đang rất đau, đêm nào em cũng khóc. Và hiện tại em thấy tâm lý em không ổn khi suốt ngày chị nghĩ đến chuyện tiêu cực. Hãy cho em lời khuyên. Chúc chị luôn thành công trong cuộc sống. Chắc là lúc viết lá thư này bạn cũng không có bình tĩnh đâu. Không, bạn rất bình tĩnh. Bạn rất bình tĩnh. Rất bình tĩnh. Bạn khúc chiết gãy gọn, kể lại quá trình tự. Và vô tình thành người thứ ba mà không biết, đúng không? Dạ. Và bây giờ không biết làm sao. Nào, em muốn chị nói gì nè? Cái bạn đang quyến luyến, thứ nhất là nếu mà rơi vào tình huống cụ thể này á, thì phân biệt rõ ràng là cái mình đang quyến luyến á, nó là tình yêu hay tập quán. Vì mình có một cái tập quán, một cái thói quen đã hình thành trong thời gian rất dài yêu nhau, đó là mình sẽ thuộc về nhau. Tập quán, thói quen có nhau trong đời. Chị nghe thấy cái nhịp của cái cuộc tình của các bạn. Sáng dậy em lên giảng đường, anh vào thao trường, rồi FaceTime và chào nhau. Kết thúc một ngày, nếu có phải xa nhau nhiều và lâu hơn thế thì có một nụ hôn tạm biệt. Tất cả mọi thứ nó đã vào khuôn thức. Cái mối tình đó nó đã vô một cái khuôn thức bền vững và sẵn sàng để đi đến một điều bền vững. Và mỗi khi có dấu hiệu bền vững trong một mối quan hệ thì chúng ta phụ nữ sẽ automatic là bật lên cái chế độ chủ quan. Mọi thứ nó bền vững, nó đi vào quán tính, bánh xe cứ việc lăn. Dạ. Và vấp phải một ổ gà tưng. Và tréo ngoe cho bạn gái là vấp phải cái ổ gà không phải là anh có người khác, mà là anh đã luôn có người khác. Wow. Mà em không biết từ trước đến giờ luôn. Chị phải nói gì đây? Hay là mình vỗ tay trước cho người đàn ông? Không, nên chia buồn đi. Cái lúc này thằng đó nó stress lắm rồi, mà vào cái thời điểm mà chị em mình lên sóng cái tập này không biết thằng này còn sống hay không. Thì đó, anh chọn cái chết. Anh chọn cái chết, hoặc là một cái chết do anh tự dẫn anh vào thôi. Bạn trai sẽ xử lý vấn đề này như thế nào mình không được biết, tại vì mình không được nghe câu chuyện từ góc độ của bạn. Đặc biệt bạn là một quân nhân, cho đó bên cạnh cái giá trị ái tình, chị đoán rằng bạn sẽ phải cân nhắc rất nhiều về tư cách quân nhân, về những cái mối quan hệ mà trong đạo đức quân nhân gọi là hữu hóa, tức là ngoài cái mối quan hệ hôn nhân mà pháp luật cho phép, thì chắc chắn là bạn nam bây giờ đang đứng trước rất nhiều áp lực riêng của bạn. Cho nên cũng không việc gì phải hoan nghênh, hay là không việc gì phải ngay lập tức treo mác cho bạn rằng bạn là một Don Juan. Bạn chỉ là người đàn ông thôi mà. Cố gắng dàn xếp cái câu chuyện tày hoày do chính mình gây ra. Nếu là đàn ông thứ thiệt, bạn sẽ dàn xếp được, mặc dù ca này hơi khó. Đối với bạn gái, chị cũng đã từng nhận được và rất là tội nghiệp các bạn là nhắn vô inbox mà không phải là friend của chị, cho nên các bạn chờ rất lâu để chị mở ra những cái tin nhắn. Và hầu hết những bạn nhắn cho chị đều bị ở vị trí tiểu tam. Thậm chí là một bạn nam đồng tính nam phát hiện ra người tình của mình vẫn luôn có vợ từ trước đến giờ. Thì những cái cú sốc của các bạn nó bị tăng double, triple rất là nhiều lần. Thì khi chị nói chuyện với các bạn qua thư từ ở trong inbox, không bị khống chế bởi lối mòn tư duy chung của tập quán xã hội á, chị nhớ có một bạn chị đã nói như thế này: em chưa buông được anh ấy ra, vì khi mà chúng ta cái xe đang lăn bánh theo quán tính, tình yêu trong ta vẫn bùng cháy theo quán tính, và nó bùng cháy mạnh mẽ hơn khi chúng ta có một kích thích tố đó là người kia thuộc về người khác. Cái cơn ghen đó khiến chúng ta yêu và khao khát thống trị bùng cháy còn hơn nữa. Nếu mà chận cái quán tính nó một cách đột ngột bụp thì bạn sẽ bị giống như bạn nữ bây giờ, là đi qua một cái khủng hoảng tâm lý. Nếu cái xe đang lăn bánh theo quán tính và em thắng gấp nó lại,
em chặn nó lại thì người ngồi ở trong sẽ như nào? Đổ nhào về phía trước, u đầu chảy máu, hoặc là lật luôn cái xe xuống vực, hoặc là lật luôn, mất kiểm soát luôn. Vậy thì trong khoa tiểu tam học, có khoa đó hả chị? Chị mới sáng tác ra. Lại trong một lần nữa là trong cái xã hội còn nặng Khổng giáo và Nho giáo của Việt Nam á, Miu nói ra điều này là Miu rất là khinh suất, rất là liều lĩnh, tại vì sẽ rất nhiều cô vợ và cô người tình chính thức ngoài kia sẽ không đồng ý với Miu. Nhưng mà chúng ta buộc phải thừa nhận tiểu tam là dân tộc thứ 55 trên giải đất hình chữ S, có 54 dân tộc anh em này. Đông như vậy hả bạn? Đông. Đã được công nhận luôn. Đã được công nhận và chưa bao giờ được giải quyết rốt ráo. Họ có tập quán riêng, họ có cơ chế riêng và đó là điều khó có thể tránh được. Chúng ta đi ra ngoài đường và chúng ta sẽ không biết được có bao nhiêu đồng bào thiểu số của tộc người này đang đi quanh chúng ta. Họ có thể là những người phụ nữ rất bình thường, họ có thể là những cô giáo, chứ không nhất thiết là một cô gái chân dài đó có thể là một người phụ nữ phốt phát, tưởng như không mặn mòi về nhan sắc cho lắm. Chúng ta không biết được tộc người đó mạnh hay yếu, đông hay là ít, thiểu số hay đa số, nhưng họ có tồn tại. Do đó khi chị gọi là tiểu tam học, không phải là chị khuyến khích mọi người đi giật chồng người ta, mà để tiểu tam hiểu rõ hơn cái vị trí của mình trong một mối quan hệ, để cái hành xử làm sao á nó đẹp cho tất cả. Nếu em đủ bản lĩnh để nhận ra rằng chỉ có mình mới mang lại hạnh phúc cho anh ấy thì dàn xếp thế nào. Và nếu em đủ thông minh và sáng suốt để biết rằng là tôi không có ở lâu trong mối quan hệ này đâu, thì biết đường tự dọn dẹp mình sao cho nó vệ sinh sạch sẽ khỏi sân khấu cuộc đời của người ta. Tiểu tam học. Sao ai có thể sắp xếp được cái cuộc sống của những nhân vật được chị? Họ phải tự xoay sở loay hoay với nhau, chả ai sắp xếp được cả. Tiểu tam cũng không phải là người quyết định cuộc chơi. Cô ta có thể dùng mọi thủ thuật đi chăng nữa cũng không phải là người quyết định cuộc chơi. Người quyết định cuộc chơi là người đứng giữa. Người đứng giữa có thể là cô gái có tới 2 người tình. Người đứng giữa có thể là anh quân nhân trong câu chuyện này. Họ là người có cái tác động mạnh nhất. Mình coi những cuộc đánh ghen, người đàn bà thường chọn tiểu tam để tấn công, hạ sách. Đừng quên rằng là trong xã hội của mình và trong tâm lý của đàn ông á, người ta yêu nạn nhân hơn thủ phạm. Đừng bao giờ biến đối thủ thành nạn nhân. Đừng bao giờ kéo cô người tình của chồng lê lết trên sàn và đánh một trận cho đã nư, chỉ biết đã nư mình mà không biết nghĩ xa. Điều này sẽ làm anh ấy xót cô gái kia hơn rất nhiều. Và nếu ta có chiếm được người đàn ông trở về mái gia đình của mình, thì nỗi ám ảnh về hình ảnh người tình mà cái thân thể mình vừa mới ôm ấp cách đó chỉ có vài phút thôi, bị kéo lê trên mặt đất, bị lột truồng đến khỏa thân ê chệ, phải khóc, phải xin tha, phải che mặt che đầu và phải thống thiết gọi anh ơi cứu em. Hình ảnh đó sẽ ám ảnh người đàn ông. Đừng cho phép nó ám ảnh người đàn ông. Đừng cho phép con tiểu tam mà mình đã dọn thân xác nó ra khỏi cuộc đời của mình, nhưng hương linh của nó vẫn vật vờ trên giường ngủ vợ chồng của mình. Vậy thì tiểu tam học, bài học cơ bản đó là đừng bao giờ biến tình địch thành nạn nhân của mình. Vậy làm sao mình có thể tiễn vong? Không chỉ là tiễn thân xác mà tiễn luôn cái hương linh đó đi hả chị? Cái sự thông minh trong cuộc chiến đó là xác định đối phương của mình. Vong ở đây là ai? Tiễn cái gì? Tấn công vào cái gì? Tiễn ai? Có 2 trường hợp. Một là cái anh đàn ông này ảnh trăng hoa dữ lắm và mình xác định rằng là anh ấy sẽ luôn là như vậy. Anh ấy sẽ luôn là cái người, thậm chí ảnh hoặc là cái dạng yếu nhược không thể tự đưa ra quyết định cho mình. Muốn tất cả mọi thứ nhưng không muốn buông cái gì cả. Và đôi khi cái vong mà mình cần tiễn ở đây đó chính là mình. Chứ không phải là ảnh hả? Em tưởng là tiễn ảnh đi. Có thể là chính là mình. Hoặc chính là mình, hoặc là những thói nết đã đi vào lối mòn của sự chủ quan là người tình chính thức hoặc là người vợ. Cái bẫy làm vợ đó khiến cho chúng ta chủ quan ghê gớm lắm. Và từ đó các sai lầm bắt đầu. Và từ đó cuộc tình không mặn nồng. Và từ đó người đàn ông bị bỏ mồ côi trong khao khát của mình, phải automatic xoay trở để đi tìm
một cái nơi nào đó có thể thỏa đáp được. Chị đã nói từ đầu, đàn ông luôn trung thực với khát vọng của họ. Họ không phân tích nó ra bằng ngôn từ như lũ đàn bà chúng ta. Đàn ông là của hành động. Thiếu cái gì thì xoay sở, thì manage, thì đi tìm cái đó để đắp vào nơi thiếu. Thế thôi. Dạ, nhưng mà dân gian của mình á, không thể nào tránh khỏi cái chuyện đôi khi mình đi qua một nơi có âm khí thì cái người hợp vong đi theo. Rồi mình nói chuyện tự tình lúc không giờ chủ đề không người giờ thứ ba mà nó y như vậy đó em, nó đi y như vậy vậy luôn đó. Đúng rồi. Vậy thì bây giờ em không muốn làm cái người mà có con mắt âm dương thấy được vong, em cũng không muốn làm cái người đạo sĩ để mà đi tiễn vong, đi bắt vong, đi dán bùa người yêu mình, hay là tự bảo vệ chính mình vẽ bùa chú lên, mà em chỉ muốn là một cái người trong sạch. Thì em phải làm sao? Không lẽ em bỏ luôn người chồng của em vì 1-2 lần ảnh lỡ lầm? Nếu em muốn là người trong sạch hoàn toàn, không bao giờ đối diện với các hệ lụy của tình yêu là ngoại tình là thế này thế kia, phải không? Đúng là em rồi. Không bao giờ muốn cái điều đó xảy ra trong cuộc đời của em, phải không? Dạ. Lời khuyên duy nhất của chị Thúy Miêu đó là em hãy tự triệt sản trước tuổi dậy thì, để không bao giờ có nhu cầu yêu đương. Tức là triệt cơn khát ái của em và nhu cầu sắc dục. Em đi tu với ảnh chắc không có ảnh luôn. Sẽ không có anh nào ở đây hết. Thì sẽ không có ngoại tình, thì sẽ không có vấn nạn. Lời khuyên này không chỉ dành cho các em gái mà ngay cả các em trai, nếu không muốn đối diện với vấn nạn ngoại tình, với vấn nạn lạc lòng của người tình của mình, yêu cầu tự triệt sản trước tuổi dậy thì. Cảm ơn chị, đây là một thông tin tích cực về việc em sẽ sống chung với Lũ trước khi em bước vào hôn nhân ạ. Thật á. Em sẽ không bao giờ có nhu cầu khao khát nên đôi với ai. Em sẽ không bao giờ có nhu cầu khao khát chiếm hữu ai 100%. Và giả sử như em có người bạn đời, chấp nhận rằng là em hoàn toàn bị triệt tiêu tất cả mọi khát vọng về tình dục. Lấy nhau là để có lấy nhau, xây dựng một mái gia đình, rồi xong rồi nhận đứa con nuôi lành mạnh về, làm nên một tế bào xã hội ha. Thì em sẽ bao dung hơn rất nhiều. Nếu không có cái tiếng khấu cuồng của tự ái dục tình. Cái tự ái đó nó mạnh còn hơn cơn ghen. Em mà lại thua cái con đó, anh nhìn coi nó có cái gì thì cũng ở trên 2 dưới 1 thôi, chứ nó có phải là trên 4 dưới 6 đâu. Mà bọn em đi theo nó, rồi lột trần, cái khoái cảm lột trần tình địch ra là để ngắm coi nó có cái gì hơn mình cho biết chứ. Mà nó thường là nó hơn mình thật. Nó không phải hơn mình ở làn da trắng, vòng eo nhỏ, mà nó hơn mình ở tư thế quằn quại, chịu nạn vì cuộc tình và thống thiết gọi anh ơi cứu em, hơn mình cái chỗ đó. Vậy nếu mà không muốn đối diện với cái vấn nạn ngoại tình, chị đang không cố tỏ ra tiêu cực, nhưng mà chúng ta hãy bình tĩnh, khách quan và nhìn nhận ngoại tình là một thuộc tính của ái tình. Và bạn có sẵn sàng sống chung với Lũ hay không? Hay quằn quại đau đớn lục trần tiểu tam? Đó là câu hỏi mở dành cho các chị em phụ nữ đang ở hai phía, dù là ở tộc người tiểu tam đang lẫn vào đâu đó trong thành phố đông đúc này, hay cả nông thôn, hoặc là cả một người chính thức đầy lòng kiêu hãnh và tự trọng. Câu chuyện ngày hôm nay sẽ rất là để mở, tại vì đây là chủ đề muôn thuở. Nhưng mà bạn gái của chúng ta thì lại là một tiểu tam bất đắc dĩ. Chị sẽ khuyên em thật thế này, và chị nói với em thôi, đừng có cho mấy chị khác, mấy chị nghe, mấy chị ném đá chị Miêu chết. Chị không muốn cú thắng xe bất ngờ sẽ làm cho cả thế giới của em đảo lộn và dễ đưa tiểu tam, và đặc biệt là tiểu tam bất đắc dĩ như em, đến những cái trầm cảm không nên có. Thậm chí là nguy hiểm nhất là cái điểm cực độ của trầm cảm có thể đưa đến cái ý định quyên sinh, tự tử, buông bỏ, vì ô nhục ở cái vị thế tiểu tam, vì hận người tình, vì cảm thấy mình không thể bắt đầu trở lại được. Và vì coi thường bản thân mình là chứ. Đúng. Và mặc cảm tội lỗi, mặc cảm ngờ vực để bắt đầu một mối quan hệ mới. Tất cả những đó là những cú chấn động lớn khi mà quán tính yêu đương của một cuộc tình đang đẹp bị dừng lại đột ngột và bất ngờ. Nếu thấy còn vui, hãy đi tiếp. Chị dựa trên nguyên tắc vật lý mà nói, chị không dựa trên nguyên tắc đạo đức. Khi mà chúng ta ngừng động cơ, tức chúng ta không sản sinh ra kỷ niệm mới, những mối tương quan gắn kết mới với cái người đàn ông đó, dừng tất cả mọi thứ. Nhưng nếu lòng còn nhớ, hãy đi gặp. Nếu anh ấy nhắn mà mình khao khát muốn trả lời, yên tâm, cứ trả lời, không sao cả. Cứ thỏa đáp những câu nói yêu đương mà em vẫn hằng trao cho anh ấy, và em chưa sẵn sàng để ngừng những câu nói đó, để ngừng những ngọt ngào của cuộc tình. Tiếp tục
Hãy để cái xe lăn mà không có động cơ, vì điều gì sẽ xảy ra? Nó sẽ chậm lại, nó sẽ nhạt đi. Khi trong lòng đã được dấy lên cái mối ngờ vực của Tiểu Tam thì chính tình yêu của Tiểu Tam cũng sẽ nguội dần. Hãy để cái xe nó lăn chậm dần và dừng lại an toàn. Hành khách ở đây là cả hai bạn, một là người đàn ông, hai là cái cô gái Tiểu Tam, sẽ bình tĩnh, mệt mỏi, kết thúc hành trình và bước khỏi chuyến xe. Chứ đừng để chúng ta cùng nhau chết trong cái chuyến xe đó. Hoặc người đàn ông nhảy vọt ra khỏi xe để cứu lấy mái gia đình, cứu lấy vợ con mình, còn một mình thì chết quăng quéo trong cái xe, bị tán vào trong vách núi. Lời khuyên này có thể khiến cho nhiều khán giả nổi giận với Thúy Miêu, nhưng hãy xem nó là ở một góc độ khác. Chúng ta kêu gọi đừng kỳ thị này, đừng kỳ thị cái kia. Tôi kêu gọi đừng kỳ thị Tiểu Tam vì họ có câu chuyện của họ. Và chúng ta có giận dữ đến mấy, chúng ta có định giết họ chết đâu. Nhưng nếu nó nằm ngoài cái sự biết đến của người vợ, như trong cái câu chuyện này, người vợ của anh quân nhân hiện thời vẫn đang chưa xuất hiện trong câu chuyện, vẫn là câu chuyện của hai người mà thôi. Cô vợ vẫn an toàn. Và bây giờ thì anh quân nhân sẽ phải cân nhắc rằng nếu anh muốn tiếp tục với người tình như thế này, phải về giải quyết với cô vợ. Nhưng đối với bạn gái Tiểu Tam, chị khuyên là tắt động cơ yêu đương đi. Nhưng thói quen yêu đương vẫn giữ. Hãy yêu cho thỏa cuộc chơi của mình. Tại vì mọi mối tình thì cũng như vậy, dẫu em là Tiểu Tam hay không, mối tình nào không có hồi kết. Mối tình đi vào hôn nhân, sống đến đầu bạc răng long với nhau còn có hồi kết cơ mà. Đó là vì sao chúng ta có tuổi già. Để tuổi già tắt mọi động cơ của ái tình đi. Động cơ tình dục sẽ bị tắt ở một độ tuổi nhất định. Động cơ lãng mạn và hiếu kỳ, khi chúng ta sống bên nhau quá lâu rồi, tất cả những động cơ đó sẽ bị tắt. Và chiếc xe ái tình mà hai người sống chung qua cả cuộc đời đó sẽ đi chậm dần theo sức khỏe thể lý, tâm lý, trạng huống lãng mạn cảm xúc của hai người. Hai ông bà già sẽ bình tĩnh nắm tay nhau cho đến khi quay lại, ông nhận ra bà nhắm mắt và không bao giờ mở nữa. Chuyến xe ái tình của họ ngừng lại an toàn cho cả hai. Nhưng nếu đó là một tai nạn khốc liệt khi cô vợ còn quá trẻ, thì điều đó đau đớn cho người đã mất cũng như đau đớn cho người ở lại, không có tốt. Vậy thì hãy cho cái cuộc tình không chính thức của mình được về già sớm hơn một chút xíu. Một cái tuổi già của ái tình mà do chính mình tạo ra, chứ không phải do tuổi tác tạo ra. Tắt hết các động cơ đi. Nhớ quá thì gặp, không sao. Thỏa mãn cái cơn ghiền của mình từng chút một. Ví dụ như Thúy Miêu là người hút thuốc lá, và chồng Miêu vẫn khuyên không bao giờ chồng bắt vợ bỏ. Vợ mà bỏ thuốc á, là não thiếu nicotine nè, vợ sẽ cắn người nè, vợ sẽ không làm việc được, vợ không sáng tạo được, bla bla. Nó khủng khiếp. Và chưa kể là phát phì. Và phát phì là điều mà Miêu sợ nhất trên đời. Sợ nhất trên đời. Không, đừng. Một lần tôi đã béo rồi, tôi nhìn thấy hình ảnh tôi béo tôi sợ lắm rồi. Mọi người có ai xem Solo cùng Bolero mùa 1 chưa? Trời ơi, rồi Solo mùa 2, rồi Tình Bolero mùa 1, thấy chưa? Không, tôi bao giờ tôi muốn mập trở lại. Do đó tôi không bỏ thuốc một cách đột ngột. Mà chồng tôi chỉ xin là thôi giữ lại cái điếu này đi. Giữ lại cái điếu này đi. Thôi chờ thêm 5 phút, 15 phút, hẵng đốt điếu tiếp. Có nghĩa là chúng tôi đang nuôi cái thói quen đó để cơ thể không có bị sốc. Mặc dù thói quen đó là tội lỗi, là sai. Cho nên trong Tiểu Tam học dựa trên không phải dựa trên đạo đức xã hội, mà dựa trên cái quan điểm nhân đạo với chính bản thân mình, chị sẽ nói với bạn rằng nếu cái cơn đói khát, tình yêu và sự hiện diện và hơi ấm của anh trong đời nó vẫn còn đang khấu cuồng bên trong, em được phép mà. Em được phép, cứ tiếp tục đi, cứ đón nhận nó đi. Đừng bỏ đói mình vì một cái quan niệm khắc kỷ nào đó về đạo đức. Có chắc gì người ta hạnh phúc với nhau, nhưng em cũng nên nhớ rằng có chắc gì em với anh ấy đến với nhau mà sẽ hạnh phúc. Có chắc gì em sẽ không phải là cô vợ đó. Có chắc gì chàng quân nhân đa tình sẽ không có thêm một cô giáo nào đó ở đâu đó. Nếu mình đến với nhau, đã chắc gì thoát khỏi khổ đau. Vậy thì không có việc gì phải dừng đột ngột. Mọi cuộc tình đều có hồi kết, kể cả các cuộc hôn nhân. Hãy bình tĩnh, chủ động đặt ra cái hồi kết đó cho cuộc tình cần được kết thúc một cách
êm thấm cho tất cả mọi người. Bí mật đó được phép chôn vùi giữa hai người. Cô vợ rất có thể là những đứa con sau này không cần thiết phải biết tới. Điều người ta không biết sẽ không làm người ta đau. Nhưng làm nhanh lên, trước khi em cầm cái lược đỏ và vênh mặt lên, lúc mà cô ấy tiến vào phòng trọ của em. Nhanh lên. Chà, em cảm ơn cô giáo. Người tượng trưng cho màu đỏ đậm, sậm như màu huyết dụ bị bầm. Quả thật đây cũng chính là một cái đúc kết mà hy vọng bạn đã viết thư cho chương trình, cũng như là các bạn ở trong tập Tiểu Tam và cả những chính thức có thể nhận diện như là những cái hạt giống mà mình gieo vào cái hố đen trong lòng của các bạn đang vô cùng sôi sục hoặc vô cùng trống vắng và ngày càng rộng ra, có thể chiếm lấy toàn thế giới của bạn. Nó giống như một cái dây leo đang từ từ mọc lên, và mình có thể bám vào cái dây leo đó để từ từ mình leo lên khỏi hố đen, hoặc là mình ở đó để mình tận hưởng cái cảm giác trở thành nữ hoàng của cả vũ trụ đen tối của riêng mình. Nhưng mà nó cũng chưa chắc là câu trả lời cuối cùng, và bạn biết được là câu trả lời nào thực sự gần với mong muốn của bạn nhất. Và chúc bạn sẽ giữ được một cuộc sống đúng với những gì bạn mong muốn, và mình sẽ chịu trách nhiệm với những gì mà mình đáng để được nhận. Nói một cách khác, cuộc tình không có lỗi. Đừng giết nó, mà hãy an tử nó, đỡ đau hơn cho em. Nghe như chúng ta đang ở Hà Lan học chị sĩ nha. Và kết thúc buổi trò chuyện ngày hôm nay vẫn như cũ. Trong không gian ấm áp của Make My Home, chúng ta có những cái nến thơm từ Candle House, your favorite. Và tụi em đã chọn một cái loại tinh dầu cũng như là mùi nến. Candle House hay lắm, là họ sẽ chọn theo cá tính của khách mời. Hỏi ai hôm nay đến tham dự, nói dạ chị Trác Thúy Miêu. Chị Trác Thúy Miêu à? Được thôi, sẽ có một loài hoa cho chị. Không biết chị có thể đoán được hoa gì trong cái hộp này không? Vạn thọ hả em? Em tưởng nó qua cẩm chướng hay là qua mẫu đơn cho mẹ hay gì chứ. Dạ bông Black Rose, hoa hồng đen à. Em nghĩ là họ nhìn ở ngoài họ nghĩ rằng chị Trác Thúy Miêu giống một bông hoa hồng đen. Và đây là tinh dầu của hoa hồng đen. Em cũng chưa bao giờ thấy một bông hoa hồng đen như bị nhuộm á. Có hoa hồng đen thật không ta? Chị không nghĩ có, nhưng mà đó là một biểu tượng, một hình dung từ rất là hoa hồng đen. Nó không thu hút người ta bởi sắc đỏ kích dục của mạch máu. Hoa hồng đen chỉ là một bông hoa có câu chuyện để kể. Máu đã từng dồn về đó rất nhiều. Nó còn lại những ký ức và những câu chuyện thương vong để chia sẻ lại về sau cho Tiểu Tam, cho các chính thức. Và hào quang của hoa hồng đen nó chính là bóng tối của tội lỗi. Và vì vậy nó hấp dẫn hơn rất nhiều. Vì vậy nó dành cho Maleficent, Mã Lệ Phi Xuân, những người phụ nữ từ huyết dụ chuyển thành máu bầm đen và trở thành một bông hoa rực rỡ nhất trong vườn hoa mà ai cũng khiếp sợ không ai dám hái. Vì đó là sắc màu của tội lỗi. Dạ. Nhưng mà có một cái câu hỏi đúng chốt lại chương trình, đó là hoa hồng nó có xấu hổ về cái gai của nó không chị? Sinh vật, nếu em hỏi chị có sinh vật nào trên thế giới này bị đau bởi gai của hoa hồng nhất, thì đó chính là hoa hồng. Người vợ khi tung móng vuốt mình ra để tấn công Tiểu Tam, cô đang là người đau đớn nhất, đúng không nào? Người chồng khi giận dữ vung một cú bợp tai lên mặt người mình yêu thương, hoặc phải cắt đứt cái niềm hy vọng của người tình của mình, chính ra anh là người đau đớn nhất. Cái liêm sĩ của đàn ông sẽ làm anh đau đớn nhất. Cũng như người phụ nữ có quá nhiều hấp lực để trở thành Tiểu Tam, tưởng như bách chiến bách thắng, tưởng như là một chiến binh trên tình trường bất bại. Gươm giáo của bạn làm đau bạn nhất đó mà thôi. Có bao giờ mà bạn thoát được nỗi ám ảnh rằng chiếc giường bạn nằm là chiếc giường thuê mướn? Nó không bao giờ là cái chiếc giường chính thức mỗi đêm anh ấy sẽ ngả mình và nghỉ ngơi. Nó không phải là chiếc giường giữ lại mùi mồ hôi của anh ấy. Gai của hoa hồng sẽ làm chính hoa hồng đau nhất mà thôi. Dạ, và câu chuyện hoa hồng đen cũng đã khép lại cái buổi ghé thăm của người chị thân yêu, nữ hoàng của hoa hồng đen vào màu huyết dụ, màu đỏ bầm của thiệt chí. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem một đóa hoa hồng ngoài việc có gai, có biết hát không nhé. Xin mời quý vị. Để dành cho cái đề tài đêm hôm nay á,
Miêu lại chợt nhớ đến một cái kỷ niệm riêng với các nhạc phẩm của nhạc sĩ Vũ Thành An. Khi mà ông ra một loạt những bài không tên thì đến bài không tên cuối cùng người ta sẽ thấy một cái cuộc tình mà ông là kẻ ngoại cuộc. Và ông trách cứ cái người đã ở trong phận làm vợ rồi á là con đường em đi đó có đúng hay không? Em có chắc là em muốn đi với cái người đó hay không? Nhưng mà sau một thời gian khi nhạc sĩ Vũ Thành An đã ra hải ngoại và tuổi đời đã về chiều thì ông lại có một cái nhìn bao dung trong tình ái vô cùng. Đây không còn là tự sự mà tôi muốn gửi đến cho những tiểu tam mà nếu buộc bạn là chính thất và một lúc nào đó trong sự sáng suốt của mình nhận thấy rằng là duyên đã cạn và cần buông bỏ cuộc chơi thì hãy nếu ta không thể cho nhau một cái bắt đầu đúng đắn thì hãy cho nhau một cái kết thật đẹp. Khi đó là Vũ Thành An viết bản không tên cuối cùng tiếp nối: con đường em đi đó đúng đấy em ơi. Và nếu mà chúng mình có nên đôi đi chăng nữa chắc gì đã hạnh phúc. Chúng ta chỉ thú vị với nhau khi chúng ta đang là trái cấm. Một khi đã nên vợ nên chồng chắc gì ta đã hạnh phúc với nhau. Thả được ai đi thì cứ thả, để tha cho chính mình. Miêu phải xem lời nhá. Nhớ rất nhiều câu chuyện đó, ngỡ như là ngày hôm qua. Ôi ước ao có một lần được gặp em, hỏi chuyện em lần cuối cùng. Nhưng em cầm cái lược đỏ rồi không hỏi được. Vẫn con đường cũ, vẫn ngôi trường xưa. Mưa vẫn bay như hôm nào. Người ở đâu mình ở đây, bạc mái đâu. Em có một nơi nào an toàn không? Một tổ ấm, một căn phòng để trốn, một vườn hoa hay một người hư đốn. Nơi em nghĩ mình thuộc về mà không vướng lo âu. Nơi em biết mình sẽ khỏe dẫu mang những vết đau. Hãy nghĩ về một nơi em được nhìn xuyên thấu, hoặc chẳng còn chỗ nào cho chính em nương náu. Hãy ôm lấy chính mình hoặc đối diện chiếc gương. Thú nhận đi em, con người ở trên tường đó là con người với vô vàn phức cảm, đầy đủ những tứ chi nâng đỡ mình qua năm tháng. Cảm ơn chính mình và xin lỗi đi em. Này em hỡi, con đường em đi đó, con đường em theo đó đúng đấy em ơi. Nếu chúng mình có thành đôi lứa chắc gì ta đã thoát ra đời khổ đau. Nếu không còn được gặp nữa, giữ cho trọn ân tình xưa. Xin gửi em một lời chào, được bình yên về cuối đời. Này em hỡi, con đường em đi đó, con tiểu tam mà anh chọn đó đúng đấy anh ơi. Nếu chúng mình có thành đôi lứa chắc gì ta đã thoát ra đời
con tiểu tam ăn cho hết. Tiễn dòng Tiễn vòng hết bãi vui triều tan ca.